at the same time, she will start MMF, following the dose that I showed you in the previous slide. Thời điểm đó họ cũng sẽ điều trị và theo dõi MMS cho bệnh nhân ngay ở thời điểm bắt đầu đến liều ở trong slide trước. For some patients who cannot use MMF, you can use cyclophosphamide, but start the prednisolone at 1 milligram per kilo per day. Một số bệnh nhân thì không thể sử dụng được MMS thì bệnh nhân hoặc là bệnh nhân sử dụng cái sách Cyclophosphamide không dùng MMF được thì chuyển sang cyclophosphamide sẽ tăng liều mentoring không là 1 mg. Dạ anh đúng rồi. After each pulse nasal prednisolone, reduce the oral prednisolone by 5 milligrams. So at month 1, you pulse for 3 days and start prednisolone at 30 milligrams. After month 2, the prednisolone go to 25 milligrams. Month 3, 20 milligrams. Month 4, 50 milligrams, and so on. Sau đấy thì mỗi một tháng thì họ sẽ ăn thuốc liquid và sẽ giảm prednisolone 5 mg, như là đầu tiên là 30 mg, tháng thứ 2 là 25, tháng thứ 3 là In Fokiak's protocol, if there is still proteinuria, spot PCR after the first or second month, she will already add cyclosporine or tacrolimus. trong một hai tháng điều trị của mình thì bệnh nhân sẽ ngang người và cái Once the urine PCR is normal, she takes off the cyclosporine or tacrolimus, but will continue the MMF. khi mà kinh nghiệm mà về bình thường rồi thì họ sẽ cắt cái cyclosporine và tiếp tục sử dụng MMS. So for patients who have lupus that is severe or affecting other organs, I also use this guideline. But those patients may not need cyclosporine. The cyclosporine is for the proteinuria. Okay? The details are in this article that I will share with you. Okay, so how do you reduce the prednisolone? Remember, after each pulse, you can reduce it by about 5 milligrams. If the patient is very well and started with milder disease, you might even want to reduce it faster after each pulse. For example, 5 milligrams reduced every 2 weeks. So that you can get to the low dose by about 3 to 6 months. Once the patient is at a lower dose prednisolone, for example 5 milligrams every day, then you reduce more slowly. For example, 5 milligrams ON is once a day for 3 months, then 2.5 milligrams once a day for 3 months, then 2.5 milligrams alternate day for 6 months, then stop. Sau khi mình đã đạt được liều thấp mà của prednisolone cùng, ví dụ như đây là liều 5 mg một ngày chẳng hạn, thì khi đấy thì mình sẽ phải giảm liều thật sự là chậm. Ví dụ như đây cũng có đưa ra một cái phát đồ là mình trong vòng khi đạt được đến liều 5 mg rồi thì 3 tháng tiếp đó mình sẽ dùng là liều 5, sau đấy mình sẽ giảm liều xuống liều 2,5 trong 3 tháng, và trong 6 tháng cuối cùng thì mình sẽ là 2,5 mg của cách nhận, sau đấy thì mình sẽ dùng thuốc. Remember that you can only reduce if the lupus and nephritis activity is 0 and the confidence rate is more than 90. Và lưu ý là chúng ta chỉ dùng khi mà cái mức độ hoạt động của liên phận lupus là bằng không, và khi đến slide đã thứ 2, thứ 3 đã thứ 7, và mình xét nghiệm là một thể C3 thì nó phải trên 90%. Because that's some kind of question with very stable different symptoms or no people
chậm lại có dừng không dừng chứ mình dừng có uống em không nhận trực đã The last question is for patient with low lupus So there are some patients who have persistent low C3, maybe 50 or 60. For the young doctors, remember we want C3 more than 90. There are some patients who are 70, 60, but their history is perfect, their physical exam is perfect, their full blood count is perfect. In such cases, I will still try to reduce the steroid, but watch them very closely. I do have some patients who for 10 years, their C3 is just 60. At the beginning, I was very scared. But if you realize that you are just worried about the complement and nothing else, then try to reduce. Most likely those patients will be on either hydroxychloroquine or self-test. có ép từ đầu rồi đâu đâu được thấp thì không cần ép thêm mà thậm chí mình có thể giảm được vẫn nhiều hoặc là rất là When you look at the patient, if you know in your heart that the only problem is the low C3, then try to reduce the steroids. Yeah, try and see. Có một số bệnh nhân thì của mình nó cũng là tình trạng nó là giảm phổ thể cai thẳng thì ở đây cô có nói là cũng phải nhìn trên một cái tổng thể bệnh nhân nếu như mà các cái triệu chứng lâm sàng bệnh nhân rất là ổn định, tất cả mọi phần xét nghiệm khác của bệnh nhân đều ổn định như là công thức máu thì một ngày trên thận của bệnh nhân bình thường và cái nephritis tức là cái mức độ hoạt động của tim thận thì hoàn toàn là bằng không. Và khi chỉ có một cái là cái đường thủy của bệnh nhân giảm tay giảm thôi thì cô vẫn sẽ giảm liều corticosteroid và mình sẽ theo dõi rất là sát với bệnh nhân này. Every time you make a reduction, follow the patient, see the patient again in 1 to 2 months. If the complement is still stable, you can try and reduce again after that. If the complement goes down after you reduce the steroid, then wait a bit more at that dose. Khi mà mình theo dõi qua các cái tháng mà nếu như mà cái C3 của bệnh nhân ổn định đi lên thì lên, thế còn nếu như mà mình thấy là C3 của bệnh nhân nó giảm đi khi mà mình giảm nhiều corticosteroid thì mình đội đã mình giảm nhiều so với cái bệnh nhân này. This is an example for lupus nephritis, a proliferative lupus nephritis of severe disease. You can go faster in patients who are not so severe. Okay. So then she asked me to talk about maintenance treatment. And most importantly, I want to say steroids should never be used alone for maintenance treatment in lupus. Cái cô một cái mạnh ở đây là không bao giờ dùng corticosteroid đơn giản để mình duy trì trong một chút phút ạ. Completely stopping steroid treatment is our aim, if possible. Trong cái điều trị của cô là nếu như mà cái bệnh ổn định thì mình có thể sử dụng corticosteroid. And we have talked about all the things that we can do to make it possible. Cô sẽ cố gắng làm mọi thứ để có thể dùng corticosteroid. Another important thing is to talk about treatment of disease flare or reactivation. Okay? When a patient has a flare in symptoms or blood tests, the first thing you must find out is whether the patient is eating a medicine. Đầu tiên là khi mà bệnh nhân có các cái triệu chứng về lâm sàng hoặc là xét nghiệm mà của đợt cấp của bệnh thì mình phải
forget your medicine. Bên họ sẽ một tuần đấy thì có quên thì uống thuốc mấy ngày. Actually, they never forget, they just don't take it. But it is easier for them to admit it if I Forget. say Yeah. you forgot. Tức là họ sẽ không bao giờ thừa nhận là không uống thuốc, nhưng mà nếu mà mình nói là bệnh nhân sẽ quên hay không thì người ta sẽ quên. Sometimes you have to ask, how many times do you forget the night medicine? Because many teenagers just eat the morning and then they forget the night. Thì sẽ có thể hỏi câu hỏi là cháu quên tuần vừa rồi cháu quên uống thuốc buổi tối mấy lần. Có thể là mình chỉ quên chỉ nhớ uống thuốc buổi sáng thôi, không uống thuốc buổi tối nữa. Remember that patients with lupus need to be on hydroxychloroquine indefinitely, like forever. Patients with lupus nephritis need to be on Cellcept for at least 3 to 5 years, maybe even longer. Và đầu tiên là mình sẽ phải giáo dục bệnh nhân của mình đó là cái thuốc hydroxychloroquine mà mình sẽ phải sử dụng lâu dài mãi luôn. Còn cái thuốc mà Cellcept thì bệnh nhân sẽ được dùng ít nhất là 3 đến 5 năm, thậm chí là lâu hơn. And if they are flaring up, one of the things you can do is check that you might have to increase the dose of the medicine because the child has grown taller and heavier. Cái tiếp theo là mình phải check đó là cái liều của bệnh nhân đang sử dụng, vì mình biết là trẻ em thì nó đang lớn lên, do đó nếu như em bé nó tăng cân nặng thì liều của bệnh nhân cũng phải tăng lên. Thì có thể mình không tăng liều cho cân nặng thì cũng có thể là một lý do gây đến cân cấp của bệnh nhân. If they are eating their medicine and the dose is correct, but they still flare up, then you have to give treatment. Nếu như mà bệnh nhân của mình là uống thuốc thì nó đầy đủ đều với múi giờ và mình đã tăng nhiều trong cái cân nặng của bệnh nhân đúng rồi, bệnh nhân vẫn có cái cân cấp lên thì khi đấy mình sẽ phải điều trị. You may have to increase the current therapy like prednisolone. You may have to switch to other therapies. For example, AZA to Cellcept. Or you may have to add new therapies. AZA. Bởi vì khi mà đấy thì có cân cấp thì chúng ta có thể có ba cách. Thứ nhất là chúng ta sẽ tăng cái bậc điều trị lên, mình sẽ tăng liều với corticoid hay là tăng liều của các thuốc để miễn dịch khác. Thứ hai nữa là mình có thể thay thuốc khác, tức là thay các phương pháp điều trị khác, hoặc mình có thể thay thế các cái phương pháp điều trị khác. Thay thuốc mới, là thay thuốc khác, chuyển sang Ví dụ như là chúng ta sẽ dùng chuyển từ khi bệnh nhân đang dùng AZA, Lupus là chúng ta sẽ chuyển qua là dùng Cellcept. If the flare is in the skin only, then you can try using topical steroids or calcineurin inhibitors and remind them to be very strict about protection from the sun. Nếu như cái cấp của bệnh nhân mà chỉ có ở triệu chứng tại da thôi thì chúng ta sẽ dùng một số ưu về thuốc bôi, ví dụ như là corticoid da hoặc là tăng bôi da, và chúng ta sẽ phải rất nhiều bệnh nhân, và bệnh nhân phải dùng thuốc bôi kèm. If they have a mild flare, then you can increase the prednisolone to the dose that was effective before, and when they are better, reduce it again. Nếu như là các cái đợt cấp nhẹ của các cái viêm cận thuốc thôi thì mình sẽ tăng cái liều prednisolone đến cái liều gần nhất mà nó tăng giảm cái hiệu quả tốt, và sau đấy khi mà bệnh nhân của mình sẽ If the disease flare is more severe, you can give them a pulse for 1 to 2 months and increase the prednisolone in between, then reduce it after the pulse. Sorry, that's not clear on my fault. If they have a bad flare-up, you can give them pulse steroids. How many months depends on how bad the flare-up is. Nếu mà trong cái trường hợp bệnh nhân nặng thì mình sẽ dùng là liều tăng corticoid cho bệnh nhân, và cái thời gian mà bao lâu thì trong vòng 10 tháng thì có thể dùng một mức độ nặng của bệnh nhân. For example, if a patient flare up while eating Cellcept and prednisolone 10 milligrams, then I like pulse them and then give the steroid 20 milligrams and monitor. Khi mà bệnh nhân là nặng lên như vậy thì sau khi mình mua thuốc xong thì chẳng hạn như bệnh nhân đang sử dụng cái prednisolone của 10 mg một cân thì cô phải tăng tốc độ lên là liều 20 mg. Xin lỗi, 10 mg một ngày thì sẽ tăng lên là liều 20 mg, và mình sẽ theo dõi. That means you pulse them
but don't push up the oral prednisolone to 30 or 40. Khi mà mình đã mua lúc corticoid rồi thì mình đừng tăng liều mà prednisolone lên liều 30 hoặc liều 40 mg một ngày. Mình không có hiệu quả. Người ta hay hay không bao giờ tăng quá ra không đúng đúng không? Không tăng lên đến 30. Không tăng đến mức mình không tăng từ gần đến 20. Không tăng đến 30 và 40. Remember to use the pulse meter prednisolone so that the daily dose of steroid can be lower. Khi mà không chỉ nhắc lại thôi mà khi mà đấy mình đã phát rồi thì mình cũng không cần phải duy trì cái điều cao quá. Mục đích của liều phân là để chúng ta giảm cái corticoid hàng ngày. Tất nhiên là giảm rồi. Every time I pulse the patient, I Tăng lên give a cái là high liều. dose steroid. And in between, I try and Nếu cái liều nó cứ thấp dần sau mỗi lần liều phân. This is better than no pulse, but give high for a long time and come down slowly. Cứ tăng rồi lại tăng rồi lại giảm. Và mục đích của Pulse, pulse. tức là mục đích của cái liều corticoid, liều phân là để không một lần tăng thì mình phải làm liều corticoid và mình sẽ làm liều nhanh. And many times you must start prednisolone Cứ sau mỗi lần tăng anh sẽ giảm. and go down very slowly. Còn trong trường hợp này nó sẽ tăng giờ via Finally, mức độ 5 how and when to stop steroids in lupus? Stop as soon as possible, as long as the lupus is in remission. Khi nào thì khi nào thì chúng ta sẽ dùng corticoid chỉ để làm thì cố gắng là sớm nhất có thể để khi mà bệnh nhân lupus của mình đang thì mình cũng làm Try to get to 15 milligrams per kilo per day, or 5 milligrams daily or less within 6 months. cố gắng là trong vòng 6 tháng đầu thì mình sẽ đạt được ở mức liều thấp là liều 0,5 mg per kg một ngày hoặc là liều 5 mg một ngày với cả những tiến triển là Remember, in the smaller child, we must aim for less than 5 milligrams. ta lưu ý là với những cái trẻ nhỏ thì cái liều đấy của mình sẽ phải là liều tối thiểu và liều dưới 5 mg. That is the end of my talk. Any other questions? I'm glad. I want to ask a question about how can we choose the immunosuppressant as a good and for the patient and give the ELA 2023 guideline. Oh, so your question is what steroid sparing agent? Yeah. So for lupus nephritis, definitely MMF. Yeah. If it is skin and joints, you can try MTX, methotrexate, and of course hydroxychloroquine. Sometimes what I choose also depends on practical reasons. For example, AZA is much cheaper in Singapore than Cellset. So if there is no lupus nephritis, or the patient comes from poor country and cannot buy Cellset, I will use AZA. But I will tell you from my experience, Cellset is definitely more effective than AZA. So try AZA first. If it cannot help the patient and the compliments cannot come out, just go to Cellset. Em thì em có hỏi cô về cái cách mình chọn cái thuốc thay thế thuốc chế thay thế corticoid khác là các thuốc tiến triển của mình ấy. Thì cô có nói là với tùy thuộc vào cái tổn thương tạng của bệnh nhân, nếu mà khi mà bệnh nhân tổn thương da và tổn thương tốt thì cô sẽ ưu tiên sử dụng là methotrexate. Thế còn lại là các cái tổn thương thận và các cái tổn thương khác ở ngoài thận thì cô vẫn nói là cái Cellset của mình nó sẽ là hiệu quả nhất. Nhưng mà một số các cái quốc gia như là chúng ta phát triển mà cái thuốc AZA thì nó rẻ hơn rất là nhiều so với các Cellset, hoặc là bệnh nhân không có tiền để mà chi trả cho sử dụng Cellset thì mình có thể sử dụng AZA đầu tiên, tức là mình sẽ dùng corticoid, guanidine và AZA. Nếu mà như không đáp ứng thì mình sẽ chuyển AZA qua Cellset. So what about angiosan, the cyclophosphamide? Which case you will use cyclophosphamide
combine the corticosteroid? I would use cyclophosphamide in lupus nephritis if I have no cell set. Sometimes, or most of the literature will say that for CNS lupus, use cyclophosphamide. Anecdotally, I think that pulse steroid 6 times and cell set can treat CNS lupus. Some of what I share from here is personal experience and also learning from Sophia. Okay. Now, just as a revision, maybe I ask the young doctors, what is low dose prednisolone? 0.15, very good. What is pulse methylprednisolone? Or what, maybe for children, what dose do we use for pulse methylprednisolone? 10 to 30 milligrams per kilo per day, maximum of 1 gram per day. 1 of 10 or 30 milligrams per kilo per day is depend on the pulse level. How the patient is. How do you convert prednisolone to methylprednisolone? 1 milligram prednisolone equals 0.8. Yeah, well done. Okay, I will end this part of my talk. Okay. All right. You're welcome. Oh wait, one last thing, very important. For those of you who are training in general pediatrics or pediatric nephrology or pediatric rheumatology,